gần 15.000 ca COVID-19 trong cả nước, Hà Nội tăng vọt, đứng đầu số mắc mới. Ngày 201/1, cả nước ghi nhận 14.966 ca COVID-19 tại 61 tỉnh thành. Trong đó riêng Hà Nội là hơn 1.600 ca, đứng đầu cả nước số F0 mới ghi nhận trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 19 tháng 12 đến 16 giờ ngày 20 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.977 ca nhiễm mới. Trong đó 11 ca nhập cảnh và 14.966 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.127 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh. Thành phố có 9.000 ca trong cộng đồng, trong 5 tỉnh có số mắc mới cao nhất, Hà Nội đứng đầu với 1.612 F0. Tiếp đó là Bến Tre 985, Cà Mau 967, Tây Ninh 947, Đồng Tháp 786. Ngoài ra, các tỉnh còn lại gồm Cần Thơ 773, Khánh Hòa 709, Thành phố Hồ Chí Minh 687, Vĩnh Long 596, Bạc Liêu 552, Sóc Trăng 448, Bình Định 411, Tiền Giang 347, Hậu Giang 342, Trà Vinh 329, Kiên Giang 302, Đồng Nai 284, Hưng Yên 276, Bà Rịa, Vũng Tàu 273, An Giang 270, Thanh Hóa 246, Phú Yên 237, Thừa Thiên Huế 228, Bình Thuận 222, Bắc Ninh 212, Lâm Đồng 174, Bình Dương 155, Đà Nẵng 142, Quảng Ninh 136, Quảng Nam 129, Nghệ An 116, Gia Lai 97, Hải Phòng 95, Hà Giang 85, Bình Phước 78, Đắk Nông 63, Hòa Bình 59, Lạng Sơn 52, Ninh Thuận 50, Thái Bình 46, Long An 46, Nam Định 45, Vĩnh Phúc 44, Ninh Bình 39, Sơn La 34, Quảng Ngãi 31, Hải Dương 31, Quảng Bình 29, Quảng Trị 24, Hà Nam 21, Bắc Giang 21, Hà Tĩnh 16, Phú Thọ 16, Kon Tum 12, Thái Nguyên 10, Yên Bái 10, Tuyên Quang 9, Lào Cai 3, Cao Bằng 3, Điện Biên 3, Lai Châu 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hậu Giang tăng 339 ca, Hà Nội tăng 207 ca, Hưng Yên tăng 196 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.450 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.555.455 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 15.772 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.549.945 ca, trong đó có 1.107.082 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 495.370, Bình Dương 289.330, Đồng Nai 95.212, Tây Ninh 64.961, Long An 39.709. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.937 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.109.899 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.615 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 5.257 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.264 ca, thở máy không xâm lấn 166 ca, thở máy xâm lấn 906 ca, ECMO 22 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 12 ghi nhận 225 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 56, Đồng Nai 30, An Giang 22, Bình Dương 16, Bến Tre 14, Sóc Trăng 11, Tiền Giang 11, Vĩnh Long 9, Long An 8, Đồng Tháp 8, Cần Thơ 8, Bình Thuận 7, Khánh Hòa 4, Cà Mau 3, Gia Lai 2, Đắk Nông 2, Lâm Đồng 2, Bình Phước 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Kiên Giang 2, Trà Vinh 2, Nghệ An 1, Quảng Nam 1, Bình Định 1, Đà Nẵng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 244 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 29.791 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á.
xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 19 tháng 12 có 696.414 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 139.458.125 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 75.889.748 liều, tiêm mũi 2 là 62.270.169 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.298.208 liều.